Đó, đầu bò chén kẹp thì lăn bao êm nha anh em. Đó, đầu bò nó còn màu vàng luôn nha anh em ha. Đây em mát anh em xem nè. Đó. Máy chạy Menti thì thầm luôn anh em, hai máy chạy đều nhau luôn ha. Con này thì đánh cước thì em bao phê anh em. Đó, nhưng mà nói chung thì cái dòng hai máy này buộc nó phải hơi ăn xăng hơn mấy dòng một máy anh em ha. Đây nó là